mặt biển dậy sóng với hàng loạt cuộc tập trận phô trương thế lực của các nước, cũng đồng nghĩa các cuộc đua khí tài hải quân phải hé lộ những át chủ bài mới. Cuối tuần qua, một báo cáo mới vừa hé lộ, tàu ngầm siêu ẩn thân thế hệ mới của Trung Quốc đã sẵn sàng đối chọi tàu ngầm hạt nhân Mỹ. Bất kể đảng phái, bất kể thời đại, từng lượt quan chức cấp cao của chính quyền Hoa Kỳ trong thời gian gần đây đã cùng đồng lòng đi theo chính sách đối trọng cứng rắn với Trung Quốc. Tân Bộ trưởng Hải quân Mỹ vừa nhậm chức cuối tuần qua cũng đã dõng dạc tuyên bố sẽ dồn lực vào Trung Quốc. Trong lúc đó lại có thêm tín hiệu liên quan đến Đài Loan có khả năng khiến Trung Quốc nổi đoá. Theo đó, Litva đã xác nhận việc mở văn phòng tại Đài Loan vào cuối năm nay. Lời qua tiếng lại trong câu chuyện truy tìm nguồn gốc Covid-19 còn chưa ngã ngũ giữa Mỹ-Trung. Một giáo sư tại Brazil lại vừa chỉ đích danh Mỹ mới là nơi khởi phát dịch bệnh Covid-19. Những tình tiết căng thẳng xoay vân chính trường thế giới cuối tuần qua còn có việc Hàn Quốc lặp lại quyết định sẽ tổ chức tập trận chung với Mỹ. Ở khu vực Trung Á, phiến quân Taliban lại chiếm được tỉnh lỵ thứ 2 của Afghanistan. Cùng lúc đó, phi công thứ 8 của không quân Afghanistan bị Taliban ám sát. Ở một diễn biến khác, Mỹ lên án âm mưu giết hại đại sứ Myanmar tại Liên Hiệp Quốc. Những thông tin đáng chú ý, Campuchia đã triển khai tiêm liều vaccine Covid-19 thứ 3 cho tuyến đầu. WHO đang xem xét thêm tên của các chòm sao để đặt cho biến thể virus SARS-CoV-2. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 9 tháng 8 ngay sau đây. Cuộc chạy đua khí tài giữa các cường quốc trên thế giới không hề có dấu hiệu chậm lại, đặc biệt là khí tài hải quân, trong bối cảnh mặt trận biển từ biển Hoa Đông hay Biển Đông đều đang dậy sóng vì hàng loạt cuộc tập trận thị uy sức mạnh từ các nước. Do vậy, theo một nguồn tin quân sự mới nhất, Trung Quốc đang dồn lực để tạo ra một loại tàu ngầm ẩn thân hoàn hảo, vừa di chuyển thật an tĩnh dưới nước, vừa có thể tàng hình. Theo các chuyên gia quân sự, mục tiêu mà quân đội Trung Quốc đặt vào tầm ngắm của tàu ngầm thế hệ mới chính là sự đối chọi với tàu ngầm hạt nhân Mỹ, cũng như nhằm răn đe Đài Loan. Đầu tiên, để tạo ra một chiếc tàu ngầm thế hệ mới TIP 039D chạy êm hơn, Trung Quốc sẽ chỉnh sửa lại các tàu ngầm TIP 039A chạy bằng dầu diesel. Nói về TIP 039A, đây là chiếc tàu ngầm truyền thống đầu tiên của Trung Quốc, được trang bị hệ thống đẩy không dựa vào không khí AIP. Nó được thiết kế chủ yếu như một nền tảng tên lửa hành trình chống hạm ASCM, có khả năng ẩn nấp dưới nước lâu hơn ở những vùng nước ven Biển Đông khó tiếp cận. Tiếp đó, để tăng khả năng tàng hình, biến thể mới sẽ được gắn phần vây đặc biệt. Phần trên có góc cạnh với đường G chạy dọc, nhưng các đường nối khó nhìn thấy hơn. Lớp bề mặt được nghiên cứu để cho phép phản xạ sóng radar tốt hơn, cũng như được phủ một lớp chống dội âm. Bên cạnh đó, các tấm che mái vòm, bánh lái, đèn định vị, cửa sổ quan sát, lưới thoát khí và thậm chí cả các bộ phận khác trên thân tàu đều được sửa đổi. Những phân tích này được đưa ra bởi Eric Genevel, chuyên gia về tàu ngầm của Pháp, và Richard Stern, cựu kỹ thuật viên định vị sóng âm tàu ngầm từng làm việc cho Hải quân Mỹ, dựa trên những tấm ảnh công khai đầu tiên của Hải quân Trung Quốc về phần thiết kế vây cho biến thể tàu ngầm mới. Một số phân tích cho rằng những thiết kế trong biến thể tàu ngầm mới của Trung Quốc có nét tương đồng với thiết kế của tàu ngầm lớp A26 Blanking của Thụy Điển. Dự kiến sẽ được hạ thủy vào năm 2024, làm dấy lên suy đoán về việc liệu Hải quân POA đã đang bắt kịp các công nghệ tàu ngầm hàng đầu thế giới hay không. Điều đáng nói là theo chuyên gia Genevel, biến thể TIP 039D mà chúng ta đang phân tích ở đây chỉ là một trong số hơn 30 biến thể của tàu ngầm mà quân đội Trung Quốc đang chế tạo dựa trên mẫu tàu ngầm truyền thống TIP 039A. Các nhà quan sát tàu ngầm phương Tây như Genevel đã chỉ trích Trung Quốc vì không công khai những bước tiến trong nghiên cứu tàu ngầm của họ cho thế giới bên ngoài. Đơn cử như việc có phải các tàu ngầm công nghệ AIP được tích hợp thêm công nghệ pin lithium-ion hay không. Theo các chuyên gia, các tàu ngầm thế hệ mới được tạo ra với tính toán sẽ hỗ trợ Hải quân Trung Quốc trong một cuộc chiến tranh tiềm tàng có thể xảy ra với Đài Loan hay với bất kỳ cường quốc nào trên mặt trận biển. Chuyên gia Hải quân Li Ji có trụ sở tại Bắc Kinh thì nói thêm rằng, việc sửa đổi có thể được coi là màn đáp trả của Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POA đối với kế hoạch hiện đại hóa của Hải quân Mỹ, trị giá khoảng 15 tỷ đô la với 4 tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân, bao gồm Ohio, Los Angeles, Seaworth và Virginia. Ông Lee khẳng định rằng chỉ cần tàu ngầm hạt nhân Mỹ tiến đến thềm nhà, tàu ngầm thế hệ mới của Trung Quốc sẵn sàng nghênh đón. Tờ South China Morning Post tiết lộ một thông tin quân sự rằng vào tháng 10 năm 2015, các sĩ quan trên tàu sân bay USS Ronald Reagan đã bị sốc khi phát hiện ra một tàu ngầm tấn công của POA đã đi rất gần trong khu vực giáp vùng biển Nhật Bản. Trong cuối tuần qua, Thượng viện Mỹ đã xác nhận ông Carlos Del Toro, một chỉ huy đã nghỉ hưu, trở thành tân Bộ trưởng Hải quân của Hoa Kỳ.
Với quyết định này, ông Dan Toro đã trở thành một bộ trưởng gốc Latin thứ hai trong lịch sử Hải quân Mỹ. Việc bổ nhiệm Bộ trưởng Hải quân mới của Mỹ đã được đưa ra trong bối cảnh sức mạnh hải quân được cho là một điểm cạnh tranh chủ chốt của Mỹ với Trung Quốc. Trong phiên điều trần xác nhận của mình, ông Dan Toro cam kết sẽ hoàn toàn tập trung vào Trung Quốc. Ông nói, tôi sẽ tập trung hoàn toàn vào mối đe dọa từ Trung Quốc và tập trung hoàn toàn vào việc chuyển chiến lược hàng hải của chúng tôi về phía trước để bảo vệ Đài Loan và tất cả các lợi ích an ninh quốc gia của chúng tôi ở khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương. Ngoài ra, vị tân Bộ trưởng Hải quân còn thề sẽ thúc đẩy các nguồn lực cho Hải quân Mỹ trong ngân sách tài khóa 2023. Theo Axios, vị Bộ trưởng Hải quân được Tổng thống Joe Biden đề cử và đã có gần 40 năm kinh nghiệm trong lĩnh vực an ninh quốc gia, hoạt động hải quân, lập ngân sách và mua bán khí tài. Ngoài ra, ông Dan Toro đã có 17 năm làm giám đốc điều hành và chủ tịch của SPG Technology Solutions, hỗ trợ các chương trình quốc phòng trong các khu vực có vấn đề về hải quân của Mỹ. Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin cho biết trong một tuyên bố rằng những theo đuổi suốt đời và kinh nghiệm sâu sắc của ông Dan Toro đối với an ninh quốc gia của Mỹ khiến ông có được một hành trang tốt để đảm nhiệm vai trò Bộ trưởng Hải quân Mỹ thứ 78. Những động thái của Trung Quốc nhằm gửi thông điệp cứng rắn tới Đài Loan có khả năng sẽ ngày càng tăng đô hơn nữa khi hòn đảo này liên tục có những tín hiệu khiến cho Bắc Kinh tức giận. Cuối tuần qua, Litva đã ra thông báo xác nhận sẽ mở văn phòng tại Đài Loan vào cuối năm nay và sẽ cử một thứ trưởng tham dự buổi lễ. Mối quan hệ giữa Đài Loan và Litva đang ấm dần lên bằng những hành động hỗ trợ qua lại. Nếu Đài Loan gửi viện trợ vật dụng y tế đến Litva, thì đất nước Baltic cũng tặng lại 20.000 liều vaccine COVID-19 vào tháng trước. Thứ trưởng Ngoại giao Mantas Adomenas nói với CNA rằng văn phòng sẽ bắt đầu hoạt động trước năm 2022 và trực thuộc Bộ Kinh tế và Đổi mới của Litva. Thứ trưởng của bộ đó hoặc bản thân ông Adomenas có thể đến Đài Loan để tham dự buổi lễ khai mạc. Một cuộc thảo luận về tên của văn phòng vẫn chưa được kết thúc, với văn phòng đại diện Litva hoặc văn phòng đại diện thương mại Litva là hai lựa chọn chính. Trước đó, Đài Loan đã thông báo rằng họ sẽ đặt tên cho văn phòng của mình tại Litva là văn phòng đại diện Đài Loan tại Litva, thay cho cách dùng Đài Bắc thông thường. Xác nhận mới nhất từ Litva và Đài Loan được dự đoán sẽ khiến cho Trung Quốc thêm lửa giận và có hành động đáp trả. Bên cạnh mặt trận biển, câu chuyện về điều tra nguồn gốc đại dịch COVID-19 cũng lại là một cuộc đấu tố nảy lửa giữa Mỹ và Trung Quốc. Trong một tình tiết vừa được CNN tiết lộ hôm 5 tháng 8 cho thấy, không rõ bằng cách nào tình báo Mỹ tuyên bố đã có trong tay kho dữ liệu di truyền khổng lồ về virus của Trung Quốc ở Vũ Hán. Trước thông tin chấn động này, phía Trung Quốc cũng đã đẩy nhanh chiến dịch kêu gọi điều tra nguồn gốc virus SARS-CoV-2 ở Mỹ. Giữa lúc lời qua tiếng lại chưa ngã ngũ, nguồn tin từ Reuters dẫn lời một chuyên gia Brazil về quan hệ quốc tế lại đăng đàn bênh vực Trung Quốc. Chỉ trích Washington đang tìm cách xoa dịu mâu thuẫn trong nội bộ nước mình bằng cách đổ lỗi cho Bắc Kinh về sự lây lan của COVID-19. Cụ thể, theo ông Elias Jabor, giáo sư tại Đại học bang Rio de Janeiro cho biết, Hoa Kỳ đang từ chối chấp nhận sự thật khi có vô số bằng chứng để chứng minh rằng Hoa Kỳ là nơi đại dịch COVID-19 xuất phát đầu tiên. Ông đưa ra dẫn chứng rằng trước tháng 12 năm 2019, Mỹ đã phát hiện virus gây dịch bệnh COVID-19 từ 7.000 mẫu máu và phát hiện kháng thể đối với virus này trong 100 mẫu vào cuối tháng 12. Như vậy, đã có ca nhiễm COVID-19 ở Mỹ và một số bệnh nhân đã có kháng thể. Ông Jabor khẳng định mà không cho biết bằng chứng được lấy từ đâu. Vị giáo sư Brazil cho biết thêm, chính phủ Hoa Kỳ đang cố gắng lặp lại những chiến lược truyền thống để xoa dịu vấn đề nội bộ khi chuyển mâu thuẫn trong nước sang các vấn đề bên ngoài. Mỹ có nhiều vấn đề nội bộ cần giải quyết ngay lập tức với đủ loại đối đầu và xung đột nổi cộm. Tại thời điểm đó, Mỹ cần tìm ra mâu thuẫn bên ngoài để giảm bớt áp lực trong nước. Đó là thông lệ của Mỹ từ khi thành lập. Mỹ cần phải tìm ra một đối thủ bên ngoài để đổ lỗi. Ở một diễn biến đáng chú ý khác, hãng tin Yonhap hôm Chủ nhật 8 tháng 8 cho biết Hàn Quốc dự kiến quyết định tiến hành cuộc tập trận quân sự sắp tới với Hoa Kỳ theo kế hoạch, bất chấp cảnh báo của Triều Tiên rằng các cuộc diễn tập sẽ ảnh hưởng đến quan hệ liên triều và kích động một cuộc chiến tranh tiềm tàng. Cảnh báo được bà Kim Yo-jong, em gái của nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un đưa ra không lâu trước đó, sau khi đường dây nóng liên lạc giữa Hàn Quốc và Triều Tiên được khôi phục trở lại. Vào thời điểm đó, ngay khi phía Triều Tiên phát tín hiệu không hài lòng, Bộ Quốc phòng Seoul đã lập tức lên tiếng trấn an rằng chưa có quyết định nào được đưa ra. Trong thông cáo hôm Chủ nhật từ chính phủ gửi báo giới Hàn Quốc có đoạn viết, Hàn Quốc đang nỗ lực chuẩn bị cuộc tập trận theo kế hoạch. Đây là một cuộc tập trận thường xuyên và cần thiết cho một tư thế sẵn sàng hợp lực tác chiến. Chúng tôi đã duy trì các cuộc tham vấn chặt chẽ với Mỹ về vấn đề này. Một nguồn tin khác cho biết khóa huấn luyện Bộ Chỉ huy Mỹ-Hàn kết hợp dự kiến sẽ được tổ chức từ ngày 16 đến ngày 26 tháng 8, có khả năng diễn ra sau khóa đào tạo nhân sự quản lý khủng hoảng kéo dài 4 ngày, bắt đầu vào ngày 10 tháng 8.
Về quy mô, nguồn tin cho biết vì vẫn lo ngại ảnh hưởng từ đại dịch, cuộc tập trận sắp tới sẽ nhỏ hơn so với cuộc tập trận vào mùa xuân và sẽ không có hoạt động huấn luyện ngoài trời nào được tổ chức. Hàn Quốc đã chứng kiến sự gia tăng mạnh mẽ các trường hợp nhiễm COVID-19 mới được xác nhận trên toàn quốc kể từ cuối tháng trước. Với số ca hàng ngày vẫn ở mức 1.700 ca trong ngày thứ Ba liên tiếp ghi nhận vào thứ Sáu, 6 tháng 8. Người phát ngôn của Bộ Quốc phòng Hàn Quốc Bo Sung-chan cho biết họ vẫn đang thảo luận chi tiết về vấn đề với Mỹ, đồng thời sẽ theo sát các tình huống liên quan. 2 tuần trước, Tổng thống Moon Jae-in và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un đã đồng ý khôi phục các đường dây liên lạc đã bị cắt đứt từ lâu để cải thiện mối quan hệ xuyên biên giới bị đóng băng. Một số nhà lập pháp, đảng cầm quyền và các nhóm công dân ở Hàn Quốc vì lo ngại rạn nứt nên đã kêu gọi hủy bỏ hoặc hoãn lại các cuộc tập trận với Mỹ. Chuyển sang những cập nhật về tình hình tại chảo lửa Afghanistan, theo Guardian, nhóm phiến quân Taliban đã chiếm được tỉnh lỵ thứ 2 ở đất nước Trung Á này, chỉ một ngày sau khi họ chiếm trung tâm tài chính Jarani, phía tây nam đất nước, khi nhóm nổi dậy tiếp tục tiến vào các khu đô thị của đất nước. Cụ thể, thành phố chiến lược Shebagan, thủ phủ của tỉnh Georgian, miền Bắc Afghanistan đã bị thất thủ vào 1 giờ chiều ngày thứ Bảy, ngày 7 tháng 8 và rơi vào tay các tay súng Taliban. Đây là thành phố được coi là thành trì của tướng Afghanistan nổi tiếng Abdul Rashid Dostum, người được cho là đang ở thủ đô Kabul sau khi kết thúc điều trị y tế ở Thổ Nhĩ Kỳ. Theo Babur Eshchi, người đứng đầu Hội đồng tỉnh Georgian, mô tả qua điện thoại từ một khu vực giấu tên rằng đã hơn 10 ngày, thành phố Shebagan bị Taliban tấn công, nhưng họ bắt đầu cuộc tấn công lớn vào khoảng 4 giờ sáng thứ Bảy ngày 7 tháng 8 và thành phố thất thủ vào khoảng 1 giờ chiều. Lực lượng an ninh địa phương cùng với dân quân đã rút lui vào buổi chiều cùng ngày sau các cuộc đụng độ và kháng cự nặng nề. Họ rút lui đến sân bay, một trong số ít nơi còn lại vẫn nằm dưới sự kiểm soát của chính phủ. Lực lượng nổi dậy Taliban cũng đã tiến vào một thủ phủ của tỉnh khác, Kunduz ở phía bắc đất nước vào tối thứ Bảy ngày 7 tháng 8. Trước đó, có thông tin được cập nhật rằng Mỹ đã gửi máy bay ném bom B-52 đến tỉnh Georgian trong nỗ lực ngăn chặn quân nổi dậy Taliban. Theo Phả quốc Ayman, phó phát ngôn viên của Bộ Quốc phòng Mỹ cho biết, những kẻ khủng bố đã phải gánh chịu thương vong nặng nề do hậu quả của cuộc không kích của lực lượng không quân Hoa Kỳ, với hơn 200 phiến quân Taliban đã bị tiêu diệt ở thành phố Shebagan, sau khi các lực lượng không quân Mỹ nhắm vào nơi tập kết và ẩn náu của chúng vào tối thứ Bảy ngày 7 tháng 8. Một lượng lớn vũ khí và đạn dược cùng 100 phương tiện của phiến quân đã bị phá hủy do các cuộc không kích. Taliban đã giành quyền kiểm soát phần lớn vùng nông thôn Afghanistan kể từ khi các lực lượng nước ngoài bắt đầu giai đoạn rút quân cuối cùng vào đầu tháng 5. Quân nổi dậy ban đầu không nhắm vào các khu đô thị lớn, nhưng hiện đang đe dọa một số thành phố lớn, bao gồm Herat và Lashkargah, thủ phủ của tỉnh Helmand. Người dân ở Shebagan cho biết thành phố gần như không có người vào chiều thứ Bảy và nhiều cư dân đã chạy sang các tỉnh lân cận. Không chỉ đẩy mạnh các cuộc tấn công đánh chiếm những thủ phủ quan trọng của Afghanistan, lực lượng Taliban còn tuyên bố nhận trách nhiệm cho những vụ sát hại quan chức của chính quyền nước này. Trong một sự vụ mới nhất cũng vào hôm thứ Bảy ngày 7 tháng 8, phi công của lực lượng không quân Afghanistan Hamidullah Azimi đã thiệt mạng ở Kabul sau khi quả bom được cài sẵn trên xe của nạn nhân đã phát nổ. Vụ nổ cũng làm cho 5 thường dân đang ở gần đó bị thương. Tư lệnh lực lượng không quân Afghanistan Abdul Fattah al-Sakzai kể rằng phi công Azimi đã được huấn luyện để bay trực thăng UH-60 Black Hawk do Mỹ sản xuất và đã tham gia lực lượng không quân chính phủ được 4 năm. Theo thống kê, Azimi là phi công Afghanistan thứ 8 bị giết trong những tuần gần đây. Đây được xem là một phần trong kế hoạch loại bỏ các phi công Afghanistan do Mỹ đào tạo để dọn đường cho lực lượng phiến quân dễ dàng hơn trong cuộc chiến giành lãnh thổ, bởi phiến quân Taliban không có lực lượng không quân. Hôm thứ Sáu ngày 6 tháng 8, Taliban đã bắn chết Dawakan Minabo, giám đốc trung tâm truyền thông thông tin chính phủ Afghanistan. Trước đó nữa, vào hôm 3 tháng 8, các tay súng Taliban cũng đã nỗ lực thực hiện cuộc tấn công nhằm vào quyền Bộ trưởng Quốc phòng Afghanistan Bismillah Khan Mohammadi, khiến ít nhất 8 người tử vong và 20 người khác bị thương. May mắn là ông Mohammadi đã thoát khỏi kiếp nặng. Trong một thông tin đáng chú ý khác liên quan đến Myanmar, cuối tuần qua, Hoa Kỳ đã bắt giữ 2 công dân Myanmar tại bang New York vì nghi ngờ âm mưu với một tay buôn vũ khí ở Thái Lan đã từng buôn bán vũ khí cho Myanmar để giết hoặc làm bị thương đại sứ Myanmar tại Liên Hợp Quốc Kyaw Moe-tun. Các công tố viên New York cho biết 2 nghi phạm người Myanmar là Pheo Hyun Hyun-chok và Ji Hyun-jo đã bị buộc tội âm mưu tấn công và thực hiện tấn công tàn bạo với một quan chức nước ngoài trên đất Mỹ. Với tội danh này, 2 công dân Myanmar có thể đối mặt với bản án tới 5 năm tù.
Đại sứ Hoa Kỳ tại Liên Hợp Quốc Linda Thomas-Greenfield hôm thứ Bảy ngày 7 tháng 8 đã khẳng định rằng âm mưu này đã thể hiện mối đe dọa đáng lo ngại. Bà Greenfield cho biết đây là những hành động đàn áp xuyên quốc gia và chúng phải được thế giới lên án. Những người có liên quan phải chịu trách nhiệm giải trình đầy đủ và rõ ràng. Đại sứ Kyaw Moe-tun, người đại diện cho chính phủ dân cử của Myanmar, đã bị quân đội lật đổ vào tháng 2, chia sẻ với Reuters hôm thứ Tư ngày 4 tháng 8 rằng ông cảm nhận được mối đe dọa nhằm vào ông và chính quyền Mỹ đã tăng cường an ninh để bảo vệ ông. Liên quan đến nỗ lực ứng dụng công nghệ trong nỗ lực cứu hộ, thành phố nghỉ dưỡng Annaba ở Biển Đen của Nga lần đầu tiên ứng dụng một hệ thống cứu hộ tự động, bao gồm máy bay không người lái để cung cấp thiết bị cứu sinh cho những người gặp nạn. Quả ngọt đã đến với nỗ lực của thành phố này khi cuối tuần qua, chính quyền thành phố chia sẻ với các phóng viên rằng hệ thống đã cứu sống thành công một vận động viên bơi lội. Vụ việc xảy ra tại biển trung tâm của thành phố nghỉ dưỡng vào hôm thứ Bảy ngày 7 tháng 8. Một thanh niên được cho là vận động viên bơi đã đánh giá quá cao khả năng của mình và bơi quá xa bờ. Sau đó, anh ta được phát hiện là đang vùng vẫy và đối mặt với nguy cơ chết đuối. Trước tình huống này, một máy bay không người lái với áo phao đã đưa đến vị trí của anh ta và các dịch vụ cứu hộ đã được gọi đến. Với chiếc áo phao được gửi đến kịp lúc để giúp cho người thanh niên nổi lên và không bị đuối sức trước khi thuyền cùng lực lượng cứu hộ đến và kéo anh ta lên tàu. Theo TASS, hệ thống được thiết kế bởi Kỷ nguyên Công nghệ Sáng tạo Quân sự và Viện Hàn lâm Khoa học Nga và được đưa vào sử dụng từ hồi tháng 5. Annaba là một khu nghỉ mát nổi tiếng trên bờ Biển Đen của Nga, một phần của vùng Krasnodar, phía nam nước Nga. Năm ngoái, tổng số khách du lịch đã đến thăm khu vực này là 12 triệu người. Đối với những nỗ lực giải cứu môi trường, các đội cứu hỏa của California đã tìm cách tận dụng không khí mát hơn, ẩm hơn và cường độ gió giảm vào thứ Sáu để dập tắt một trận cháy rừng lớn đã phá hủy một thị trấn đào vàng lịch sử. Theo Reuters, trận cháy rừng DC Fire bùng phát vào ngày 14 tháng 7 ở vùng núi Sierra Nevada, cách thành phố Sacramento ở California khoảng 257,5 km về phía bắc, đã thiêu rụi 175.153 ha rừng vào chiều thứ Sáu, trở thành một trong những đám cháy rừng lớn nhất trong lịch sử Mỹ. Ngọn lửa bùng phát lên khắp thị trấn khai thác vàng lịch sử Greenville của California vào giữa tuần trước, khiến con phố chính chìm trong đống đổ nát ầm ĩ. Greenville được mệnh danh là thị trấn đẹp như tranh vẽ ở phía tây của thung lũng Ấn Độ, với dân số 800 người, được thành lập hơn 150 năm trước khi các mỏ vàng gần đó thu hút những người định cư và thương nhân đến. Theo Reuters, California của Mỹ luôn là nơi thường trải qua những trận cháy cao điểm vào cuối năm và các đám cháy ngày càng có xu hướng lan rộng hơn trong năm nay. Có thể nói trận cháy vừa xảy ra là tồi tệ nhất được ghi nhận từ trước đến nay. Khoảng 16.000 người đã được sơ tán trong tuần này khỏi ngọn lửa bùng cháy khắp 5 quận ở phía bắc của bang. 5 vụ cháy rừng lớn nhất trong lịch sử của California xảy ra trong 3 mùa gần đây đã thiêu rụi hơn 2,5 triệu mẫu Anh và phá hủy 3.700 công trình kiến trúc. Chuyển sang một thông tin về diễn biến dịch bệnh COVID-19 trên thế giới. Theo Reuters, Campuchia đã bắt đầu triển khai tiêm liều vaccine thứ 3 chống lại COVID-19 vào Chủ nhật ngày 8 tháng 8, trong nỗ lực chống lại sự lây lan của coronavirus trong nước. 500.000 đến 1 triệu công dân, tuyến đầu và các thành viên gia đình của họ ở 7 tỉnh giáp với Thái Lan sẽ là những người đầu tiên được tiêm tăng cường. Loại vaccine được sử dụng sẽ là AstraZeneca hoặc vaccine phòng COVID-19 do Trung Quốc sản xuất. Được biết, Campuchia đã tiến hành một đợt phong tỏa ở 8 tỉnh giáp với Thái Lan vào tuần đầu tiên của tháng 8 nhằm ngăn chặn sự lây lan của biến thể Delta của coronavirus ở quốc gia Đông Nam Á này. Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết biến thể Delta đã được phát hiện trong số những người di cư trở về từ Thái Lan qua biên giới đất liền và hiện đang lây lan trong cộng đồng. Campuchia đã kiểm soát được phần lớn virus trong hầu hết năm ngoái, nhưng đợt tái bùng phát lần đầu tiên được phát hiện vào cuối tháng 2 năm nay đã khiến tổng số ca mắc bệnh lên đến 81.335 người, với 1.537 trường hợp tử vong. Cũng liên quan đến dịch bệnh COVID-19, bà Maria Van Kerkhove, giám đốc kỹ thuật về COVID-19 của Tổ chức Y tế Thế giới WHO vừa cho biết, các biến thể trong tương lai của virus SARS-CoV-2 có thể được đặt tên theo các chòm sao khi các chữ cái trong tiếng Hy Lạp hết. Vào cuối tháng 5, WHO cho biết các chủng COVID-19 sẽ được đặt tên bằng các chữ cái Hy Lạp để tránh liên kết chúng với một số vùng lãnh thổ và quốc gia nhất định. Hiện tại có 24 chữ cái trong bảng chữ cái Hy Lạp, nhưng bà Van Kerkhove nói, chúng tôi thực sự đang xem xét đến các chòm sao. Bà khẳng định rằng có một mối đe dọa thực sự về sự xuất hiện của các đột biến SARS-CoV-2 mới trong tương lai có thể làm suy yếu hiệu quả của các vaccine hiện tại.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. Hãy đăng ký kênh để cập nhật những diễn biến mới nhất trên chính trường thế giới cùng với FBNC. Xin chào và hẹn gặp lại!